Kỳ muốn Ukraine tổ chức bầu cử ngay khi lệnh ngừng bắn với Nga đạt được. Kate Kellogg, đặc phái viên của Tổng thống Donald Trump về Ukraine và Nga, cho biết trong một cuộc phỏng vấn vào ngày 1 tháng 2 rằng các cuộc bầu cử tổng thống và quốc hội của Ukraine, vốn đã bị đình chỉ do xung đột với Nga, cần phải được tổ chức. Hầu hết các quốc gia dân chủ đều có thể tổ chức bầu cử trong thời chiến. Tôi nghĩ điều quan trọng là họ phải làm như vậy, Kellogg nói. Tổng thống Donald Trump và Kate Kellogg đều đã nỗ lực trong những tháng đầu nhiệm kỳ của mình để chấm dứt xung đột ở Ukraine. Tuy nhiên, cho đến nay, chính quyền Trump vẫn chưa đưa ra chiến lược chi tiết cho vấn đề này. Theo một số quan chức Hoa Kỳ, Kate Kellogg và một số quan chức Nhà Trắng gần đây đã thúc giục Ukraine đồng ý tổ chức bầu cử như một phần của thỏa thuận ngừng bắn với Nga. Các quan chức chính quyền Trung cũng được cho là đang cân nhắc thúc đẩy lệnh ngừng bắn ban đầu trước khi cố gắng làm trung gian cho một thỏa thuận lâu dài hơn. Trong trường hợp có cuộc bầu cử tổng thống ở Ukraine, người chiến thắng sẽ chịu trách nhiệm đàm phán lệnh ngừng bắn lâu dài hơn với Nga. Trên thực tế, nhiệm kỳ 5 năm của Tổng thống Ukraine Zelensky dự kiến sẽ kết thúc vào năm 2024, nhưng các cuộc bầu cử tổng thống và quốc hội không thể được tổ chức vì Ukraine đã áp dụng thiết quân luật kể từ tháng 2 năm 2022. Hai cựu quan chức cấp cao của Hoa Kỳ cho biết Washington đã nêu vấn đề bầu cử với các quan chức cấp cao của Ukraine vào năm 2023 và 2024 dưới thời chính quyền Biden, khẳng định rằng các cuộc bầu cử rất quan trọng để duy trì các chuẩn mực quốc tế và dân chủ. Tuy nhiên, Ukraine đã phản đối các cuộc bầu cử trong các cuộc trò chuyện với Hoa Kỳ trong những tháng gần đây, lập luận rằng việc tổ chức bỏ phiếu vào thời điểm bất ổn như vậy trong lịch sử Ukraine sẽ chia rẽ các nhà lãnh đạo của đất nước và có khả năng thu hút các hoạt động gây ảnh hưởng của Nga, hai cựu quan chức Hoa Kỳ cho biết. Về phía Nga, Thứ trưởng Ngoại giao Nga Sergei Ryabkov cho biết vào cuối tháng 1 rằng các cuộc tiếp xúc trực tiếp giữa Moscow và chính quyền Trump vẫn chưa diễn ra. Bộ Ngoại giao Nga vẫn đang chờ Hoa Kỳ chấp thuận một đại sứ mới tại nước này.